Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với các clip giới thiệu về sản phẩm đồ chơi của Tokyo VN Media Team. Tiếp nối hành trình Sodo Super, hôm nay nhóm sẽ giới thiệu đến các bạn một bộ Sentai nói về tình bạn, những chiến binh trẻ tuổi đầy hoài bão thông qua bộ sản phẩm Sodo Super Choujou Sentai Lightman. Trước tiên, hãy cùng nhóm sơ lược lại một ít nội dung của bộ này nào. Câu chuyện bắt đầu từ 3 học viên xuất sắc của đạo Academia, cảm thấy nơi đây không xứng đáng ở lại để nghiên cứu. Họ đã gia nhập đế chế Vol, nơi đào tạo ra các thiên tài khoa học do đại giáo sư Biat thống lĩnh. Sau 2 năm, cả ba quay trở lại trái đất, quyết tâm tiêu diệt toàn bộ nhân loại để chứng minh sự vĩ đại của giáo sư Biat. Lúc này, ba người là chú Yusuke, Joe và cô Megumi, cũng là học viên của đạo Academia, đã nghiên cứu thành công các thiết bị để chống lại sự xâm lược này. Cả ba trở thành chiến binh Flyman, quyết tâm bảo vệ tất cả sự sống, hy vọng của toàn nhân loại. Quay trở lại với sản phẩm chính của ngày hôm nay. Hộp lần này có kích thước và bố cục hình ảnh không khác mấy so với các hộp Sodo trước đây. Bây giờ chúng ta sẽ nói chi tiết hơn về các nhân vật kỳ này. Đầu tiên là Red Falcon, Amamiya Yusuke. Nhìn vẻ ngoài, trông chú có vẻ vừa nóng tính, vừa lạnh lùng. Thế nhưng chú lại rất nhiệt tình trong việc giúp đỡ người khác, mặc dù có hơi vụng về. Chú là đầu tàu vô cùng quan trọng của nhóm chiến đội Lightman. Và những lúc nguy nan nhất, chú luôn tìm cách để dẫn đội đến chiến thắng toàn vẹn. Chú từng trở lại vô cùng ấn tượng trong ấn phẩm Gao Ranger vs Super Sentai với vai trò là người truyền đạt ý chí của những chiến binh sử dụng kiếm cho Gao Yellow. Yellow Lion Ohara Joe. Chú khá dễ nổi cáu khi gặp chuyện không đúng ý mình. Tuy vậy, chú rất quan tâm đến bạn bè, từng chứng kiến người bạn tốt trước đây trở nên sa đọa. Chú vẫn luôn nhen nhóm ý định giúp đỡ người đó trở lại như xưa, nhưng điều đó gần như là không thể. Sau cùng, chú phải chấp nhận sự thật phũ phàng, phải ngăn chặn người bạn đó bằng mọi giá trước khi mọi chuyện quá tệ. Chú cũng từng trở lại trong Gokaiger với vai trò là người định hướng tư tưởng cho Joe, Gokai Blue khi cậu gặp rắc rối. Blue Dolphin Misaki Megumi. Cô vô cùng trẻ trung và năng động. Ngoài việc chiến đấu bảo vệ hòa bình cho nhân loại, cô còn là một nữ công gia chính tuyệt vời khiến hai chú luôn tự hào lẫn an tâm khi có hậu phương vững chắc như cô. Cô vẫn luôn nỗ lực từng ngày để hoàn thiện bản thân, cùng với đó là hoàn thành tâm nguyện của những người đã khuất. Black Bison Yano Tetsuya. Chú là em trai của Yano Takuji, người đã bị Tsukigata Kenji sát hại từ tập 1. Chú vô cùng nóng tính. Điều này cũng dễ hiểu thôi, bởi mối thù không đội trời chung vô cùng sâu đậm. Quyết tâm báo thù là mục tiêu hàng đầu chú tự đặt ra. Rinsai Aikawa Yuichi. Chú là em trai của Aikawa Mari, cũng là nạn nhân của Tsukigata Kenji năm đó. Chú cũng quyết tâm báo thù như Tetsuya, tuy vậy tính cách của chú lại hồn nhiên hơn khá nhiều. Dù sao, giai đoạn đó chú cũng còn khá trẻ. Những cặp bàn tay thay thế để tạo dáng cũng như chiến đấu vốn là thứ không thể thiếu trong những bộ Sodo Super. Vũ khí lần này cũng vô cùng nhiều. Đầu tiên không thể không nhắc đến Light Blaster ở cả hai dạng súng và kiếm. Đây là vũ khí chung của cả chiến đội Lightman. Red Falcon, vũ khí chính ban đầu là Falcon Sword. Về sau, chú dùng một thanh mới là Falcon Saber. Ở dạng đồ chơi, chúng ta còn có phần kén dùng để kết hợp thành Triple Bazooka. Yellow Lion sử dụng Lion Punch để chiến đấu tầm gần, còn Lion Bazooka để tấn công tầm xa. Còn Blue Dolphin sử dụng Dolphin Arrow để chiến đấu. Black Bison là Bison Broad. Còn Rinsai là Side Cutter. Ngoài những món kể trên, chúng ta có thể bỏ sót khẩu Biomotion Buster, vũ khí dùng để kết liễu kẻ địch ở mỗi trận chiến. Có thể thấy những khẩu súng ở thời đại cũ có kích thước vô cùng to. Nếu so sánh với Gokai Galen Buster gần đây thì như cá lớn nuốt cá bé mà thôi. Điều sợ hãi của những người chơi Sodo Super chính là việc dán đề can lên vũ khí. Chúng ta vẫn cần một cặp mắt tinh tường lẫn bàn tay khéo léo để không dán lệch hoặc bất cẩn làm rách đề can. Nếu tự tin có bàn tay mỹ thuật, các bạn có thể tự sơn màu lên để thỏa mãn thị giác bản thân. Sodo Super Choujou Sentai Lightman cũng có biên độ cử động không mấy kém cạnh so với những bộ trước đây. Chỉ đáng tiếc ở Blue Dolphin vẫn hơi bị hạn chế do phần váy, còn lại thì vẫn ổn. Trang phục của Flyman phải nói khá đẹp. Phần thân và mũ giáp có sự đồng nhất với hình ảnh loài động vật đại diện, khác hẳn với những bộ trước đó. Sẵn đây, nhóm cũng chia sẻ thêm thông tin bên lề về bộ Lightman qua sản phẩm lần này. Lightman được ra đời với tâm thế là bộ kế thừa phong cách của Sun Vulcan trước đó, khởi đầu chỉ với 3 người mà thôi. Tuy nhiên, không rõ vì lý do gì đến hơn nửa phim, nhà phát hành lại bổ sung thêm 2 nhân vật mới là Black Bison và Rinsai. Bắt đầu từ đây có sự rối tung rối mù từ cốt truyện, thiết kế nhân vật, robot cũng như đồ chơi liên quan.
Cốt truyện ngay từ thuở ban đầu đã dự kiến theo phong cách 3 đấu 3 như trong opening. Thế nhưng càng về sau, đội quân Vol của đại giáo sư Biat ngày càng áp đảo về số lượng, dẫn đến sự mất cân bằng vốn có. Kế đến là dự án cực kỳ khủng khiếp của Biat khiến Lyman gần như không có cơ hội đánh trả. Hai nhân vật mới bổ sung ngay từ ban đầu cũng chưa hề được nhắc đến lần nào, bỗng dưng xuất hiện với thân phận là em trai của hai người bạn đã quá cố Takuji và Mari, khiến mạch phim giai đoạn đó đẩy nhanh cực kỳ, có thể nói là vội vã cũng chẳng sai. Việc bổ sung gây rắc rối chưa dừng lại ở đó. Điều này đã khiến tổ đội thiết kế robot cũng vô cùng lao đao, bởi ngay từ đầu không hề được nhắc sẽ có robot thứ hai trong Lyman. Đã vậy còn phải đặt yêu cầu có thể ráp được với robot chính. May mắn thay, khi ấy tổ đội thiết kế đã mô phỏng việc tách rời các bộ phận rồi hóa thành giáp khi xem bộ Senseiya, cuối cùng đã thành công cho ra đời Lightboxer. Có giả thuyết cho rằng nội dung của Lyman quá u ám đáng sợ, cần phải có gì đó thay đổi bầu không khí khi đó. Điều này không sai nếu ai đã từng xem bộ phim này rồi. Giả thuyết khác nói rằng năm đó đang tổ chức Thế vận hội. Việc bổ sung hai màu đen và xanh lá vào cũng để trùng với màu biểu tượng của Thế vận hội năm ấy cũng không hẳn là vô lý. Mặc dù Super Minipla, Light Robo và Lightboxer đã được phát hành khá lâu, khi ấy cũng chưa hề nghĩ đến sẽ có Solo Super. Phải nói, nhờ sự thành công của Solo Super Sun Vulcan đã mang đến sự phát triển vượt trội không ngờ. Giờ đây, người chơi đã có thể an tâm phần nào, bởi vì những bộ nào đã ra Super Minipla rồi nhưng chưa có Solo Super sẽ dần được bổ sung vào bộ sưu tập không xa. Solo Super Lyman tuy được thương mại hóa trễ nhưng không hề làm người chơi thất vọng. Họ vẫn luôn đón chờ một cách hào hứng. Cái chính là để thỏa mãn thế giới quan, một cách để ôn lại kiến thức tuổi thơ. Còn đối với thế hệ sau là giúp chúng ta hình dung về thời quá khứ sẽ trông ra như thế nào. Thực tế, bộ này ra đời khi bản thân mình vẫn còn bé tẹo, chưa hề nhận thức được sự tồn tại vốn có. Đây vẫn là sản phẩm xứng đáng nên có trong bộ sưu tập nếu bạn thực sự là fan của dòng Super Sentai. Và đó là tất cả những gì nhóm muốn chia sẻ với các bạn thông qua sản phẩm lần này. Đừng quên để lại một like cũng như subscribe cho nhóm. Hãy cùng chờ đón chiến đội kỳ tới nhé. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.